Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân, tình yêu từ màn ảnh đến hậu trường, giữ Phượng Hành. Sau thành công vang dội của Sở Kiều Truyện năm 2024, khán giả bất ngờ khi nghe tin Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân tái hợp trong bom tấn cổ trang thần thoại giữ Phượng Hành. Nếu như trong Sở Kiều Truyện tình yêu của họ kết thúc trong bi thương thì lần này, fan hy vọng sẽ được chứng kiến một cái kết ngọt ngào hơn. Từ ngày công bố dự án, chỉ riêng cụm từ Dĩnh Tân tái hợp đã đủ khiến mạng xã hội dậy sóng. Giữ Phượng Hành không chỉ gây ấn tượng bởi bối cảnh kỳ ảo, phục trang lộng lẫy, mà còn bởi những phân đoạn tình cảm nồng nàn giữa hai nhân vật chính. Cảnh ôm giữa mưa hoa, Triệu Lệ Dĩnh trong bộ váy đỏ, ánh mắt ngấn lệ, lao vào vòng tay Lâm Canh Tân. Cái ôm ấy vừa tuyệt vọng, vừa khát khao, khiến hàng triệu người xem nghẹn ngào. Cảnh hôn dưới ánh trăng, khi hai nhân vật tưởng chừng phải chia xa, cái hôn kéo dài trong đau đớn lại khiến người ta tin rằng họ thực sự yêu nhau. Cảnh chia ly, cả hai đứng quay lưng, nhưng nước mắt lặng lẽ rơi. Không cần lời thoại, chỉ bằng ánh mắt, họ đã diễn tả hết nỗi đau của tình yêu bị số phận ngăn cách. Khán giả xem mà thốt lên, họ diễn như thật, như đang sống trong tình yêu của chính mình. Điều thú vị là, theo tiết lộ từ ekip, khi bắt đầu quay những cảnh tình cảm, cả Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đều có chút ngượng ngùng. Triệu Lệ Dĩnh vốn nổi tiếng là chuyên nghiệp, nhưng với bạn diễn quá thân thuộc, cô cười khúc khích khi phải thực hiện cảnh hôn. Lâm Canh Tân, dù bề ngoài lạnh lùng, cũng không giấu được vẻ lúng túng. Anh thường trêu, chúng ta diễn bao cảnh đánh nhau còn dễ hơn cảnh ôm này. Những tiếng cười ấy khiến cả đoàn phim thoải mái. Chính sự tự nhiên, không gượng ép đã giúp họ vượt qua ngại ngùng, để rồi sau đó nhập vai ngọt ngào hơn bao giờ hết. Trước mỗi cảnh quay tình cảm, đạo diễn thường yêu cầu cả hai tập luyện riêng. Họ sẽ trao đổi về tâm lý nhân vật, diễn thử từng động tác như nắm tay, đặt vai, xoay người, thậm chí bàn bạc cả chi tiết ánh mắt nhìn nhau thế nào. Có lần, khi tập cảnh ôm trong mưa hoa, Lâm Canh Tân bất giác nắm tay Triệu Lệ Dĩnh lâu hơn vài giây so với kịch bản. Cô bật cười, nhưng rồi chính đạo diễn lại nói, cứ giữ như thế, ánh mắt hai người thật quá, và chính sự vô tình ấy đã tạo nên một phân đoạn kinh điển. Không ít lần, máy quay hậu trường ghi lại được những giây phút Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân quên mất mình đang ở đâu. Sau cảnh hôn, họ vẫn chưa vội rời nhau, ánh mắt còn đọng lại chút lưu luyến. Khi quay cảnh chia tay, nước mắt Triệu Lệ Dĩnh rơi thật, còn Lâm Canh Tân thì lặng lẽ đưa khăn giấy cho cô dù chưa hô cắt. Những khoảnh khắc ấy lan truyền trên mạng, khiến fan sôi sục. Họ đâu chỉ diễn, họ đang yêu thật. Theo chia sẻ của nhân viên đoàn phim, cả hai không cần tập quá nhiều, chỉ cần nhìn nhau là đã hiểu ý. Khi đạo diễn nói, hãy diễn bằng ánh mắt, lập tức họ tạo ra bầu không khí lãng mạn đến mức mọi người xung quanh phải im lặng. Có người nói, chemistry của họ không phải tập luyện mà có, đó là sự đồng điệu tự nhiên. Trong một buổi quảng bá phim, phóng viên hỏi, khi đóng cảnh tình cảm với Triệu Lệ Dĩnh, anh có rung động không? Lâm Canh Tân cười, nói không có thì là nói dối. Nhưng rung động ấy là để phục vụ nhân vật. Triệu Lệ Dĩnh nghe vậy liền tiếp lời, còn tôi, rung động vì nhân vật, nhưng cũng vì bạn diễn quá nhập tâm. Câu đối đáp khiến khán giả càng bán tín bán nghi. Trải qua nhiều cảnh tình cảm, cả hai hiểu nhau hơn, không chỉ trong công việc mà cả cuộc sống. Họ thường trò chuyện sau cảnh quay, bàn về quan điểm tình yêu, hôn nhân, sự nghiệp. Lâm Canh Tân từng nói, cô ấy mạnh mẽ nhưng cũng rất nhạy cảm. Đôi khi tôi cảm thấy cần phải che chở. Còn Triệu Lệ Dĩnh nhận xét, anh ấy ngoài lạnh trong ấm, có những điều không nói ra nhưng tôi hiểu. Mỗi khi hậu trường cảnh tình cảm bị leak lên mạng, bình luận lại bùng nổ. Cặp đôi màn ảnh đẹp nhất showbiz không lấy nhau ngoài đời thì tiếc thật sự. Chemistry thế này, ai tin chỉ là bạn diễn. Giữ Phượng Hành, chưa kịp hết hot, fandom đã dần dần ghép đôi, tạo hàng nghìn video cắt cảnh, lồng nhạc, gọi họ là CP định mệnh. Thực tế, cả Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đều chuyên nghiệp, hiểu rõ ranh giới giữa diễn và đời. Nhưng với khán giả, sự nhập vai quá thật của họ khiến ranh giới ấy mờ đi. Có lẽ, chính vì ngượng ngùng ban đầu, rồi hòa nhập dần, mà chemistry của họ trở nên đáng tin. Đó không chỉ là kỹ năng diễn xuất, mà còn là sự đồng cảm, thấu hiểu giữa hai con người từng trải. Khi được hỏi, nếu không phải bạn diễn, họ có thể là gì của nhau? Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười, có lẽ là một người bạn quan trọng. Còn Lâm Canh Tân thì lặng vài giây trước khi đáp, là một người khiến tôi luôn muốn bảo vệ, dù trong phim hay ngoài đời. Lời nói ấy không khẳng định, cũng không phủ nhận,
Nhưng chính sự lấp lửng này mới càng làm người hâm mộ xao xuyến. Sau, giữa Phượng Hành, cả hai lại trở về với công việc riêng. Không ai biết tương lai sẽ thế nào, nhưng với khán giả, họ đã để lại một câu chuyện tình màn ảnh khó quên, cùng những hậu trường ngọt ngào làm chất liệu cho hàng nghìn suy đoán. Họ giống như một bản tình ca chưa viết hết, có chương khởi đầu rực rỡ, có cao trào lãng mạn, nhưng kết thúc vẫn bỏ ngỏ. Trong Giữa Phượng Hành, khán giả đã được chứng kiến không ít cảnh quay đầy cảm xúc giữa Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh và hành chỉ Lâm Canh Tân. Đây là một bộ phim cổ trang huyền huyễn, thế nhưng chính tình yêu, sự day dứt và những khoảnh khắc ngọt ngào xen lẫn bi thương của cặp đôi này mới thật sự làm trái tim người xem rung động. Điều thú vị là, những cảnh phim đó không chỉ thành công nhờ kịch bản và ống kính, mà còn bởi sự nhập vai chân thật, hòa quyện cảm xúc của cả hai diễn viên đến mức nhiều fan không khỏi thắc mắc, liệu đây có còn là diễn xuất, hay chính là cảm xúc thật ngoài đời. Ở những cảnh ôm hôn, nhất là khi Thẩm Ly trong cơn tuyệt vọng được hành chỉ vỗ về, ánh mắt của Triệu Lệ Dĩnh run run, vừa như nhân vật, vừa như chính cô gái nhỏ yếu mềm được một bờ vai che chở. Còn Lâm Canh Tân thì khác hẳn hình ảnh, tếu táo, ở hậu trường anh trở nên dịu dàng, nghiêm túc, từng cử chỉ đều toát ra sự nâng niu. Chính khoảnh khắc ấy đã tạo nên chemistry mà khán giả gọi là đốt cháy màn ảnh. Nhưng hậu trường phía sau mới là điều khiến nhiều người bàn tán. Ban đầu, khi nhận cảnh hôn, Triệu Lệ Dĩnh vốn khá ngại. Cô là diễn viên chuyên nghiệp, nhưng bản thân vốn ít khi thoải mái trước những cảnh tình cảm quá gần gũi. Lâm Canh Tân hiểu điều đó, nên mỗi lần quay thử, anh đều chủ động pha trò, cười phá lên để không khí bớt căng thẳng. Anh còn hay trêu, không sao, chúng ta chỉ là đang làm việc thôi mà, khiến cả đoàn bật cười. Còn Triệu Lệ Dĩnh cũng khẽ cười, xua đi phần nào sự ngượng ngùng. Thế nhưng, sau vài lần diễn thử, sự tự nhiên bắt đầu xuất hiện. Đặc biệt trong một cảnh quay bi thương, khi nhân vật hành chỉ dùng hết sức bảo vệ Thẩm Ly, ánh mắt chan chứa yêu thương của Lâm Canh Tân làm Triệu Lệ Dĩnh cũng lặng đi vài giây. Nhiều nhân viên hậu trường kể rằng sau khi đạo diễn hô cắt, cô vẫn đứng yên chưa thoát khỏi vai, đôi mắt ngân ngấn nước. Lâm Canh Tân lúc ấy vỗ vai bạn diễn, nhỏ nhẹ, ổn chứ, chỉ bấy nhiêu thôi cũng khiến nhiều fan ghép đôi phải rụng tim. Sự ăn ý của cả hai không chỉ nằm trong cảnh quay chính thức mà còn ở cách họ bàn bạc kịch bản. Có hôm quay đêm lạnh giá, Triệu Lệ Dĩnh run cầm cập vì gió lớn. Lâm Canh Tân lẳng lặng cởi áo khoác ngoài, choàng lên vai cô. Khi bị nhân viên bắt gặp, anh chỉ cười xòa, cô ấy mà cảm lạnh thì làm sao tôi có bạn diễn đây. Một câu nói nửa đùa nửa thật, nhưng đủ để lan truyền trên mạng xã hội như một hành động thả thính, công khai. Điều khán giả cảm nhận được là sự ngượng ngùng ban đầu của cả hai dần biến mất. Thay vào đó, họ diễn xuất ngày càng tự nhiên, ánh mắt chạm nhau thật như không còn ranh giới giữa vai diễn và tình cảm. Chính điều này tạo nên hàng loạt đoạn clip hậu trường được fan cắt ghép, gắn nhạc ngọt ngào, khiến cộng đồng mạng không ngừng ship cặp đôi. Không ít khán giả còn cho rằng chemistry này không chỉ đến từ kịch bản, mà còn là kết quả của một sự đồng cảm đặc biệt ngoài đời. Triệu Lệ Dĩnh sau bao năm lăn lộn trong nghề, từng trải qua những thăng trầm trong tình cảm, dường như đã khép mình. Còn Lâm Canh Tân, vốn nổi tiếng là người đàn ông hài hước, lại bỗng dịu dàng hơn khi ở cạnh cô. Chính sự đối lập ấy đã tạo nên sức hút khó cưỡng. Ở một cảnh quay cao trào, khi Thẩm Ly ngã vào lòng hành chỉ, ánh mắt Triệu Lệ Dĩnh không chỉ toát lên nỗi đau của nhân vật, mà còn phảng phất sự yếu mềm thật sự của một người phụ nữ ngoài đời. Và Lâm Canh Tân, trong khoảnh khắc ấy, đã ôm cô chặt đến mức khiến nhiều fan nhận xét, đó không phải là diễn, đó là tình cảm thật. Những gì diễn ra ở hậu trường, Giữa Phượng Hành, không thể chứng minh rằng cả hai thực sự có mối quan hệ vượt ngoài đồng nghiệp. Nhưng sự thật là, chính họ đã dành cho nhau sự thấu hiểu và quan tâm đủ lớn để tạo nên những thước phim đậm chất tình. Với khán giả, đó đã là một món quà, bởi trong khoảnh khắc ấy, người xem không chỉ thấy một câu chuyện trên màn ảnh, mà còn cảm nhận được tình cảm chân thành giữa hai con người. Chuyện tình trên màn ảnh giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh trong Giữa Phượng Hành đã thành công đến mức khiến người ta tin rằng, có thể đâu đó, ở ngoài đời, họ cũng từng thực sự rung động. Và chính sự chân thật trong hậu trường, từ những nụ cười ngại ngùng đến ánh mắt đầy tình cảm, mới là cảnh tình cảm đáng nhớ nhất, làm nên sức hút bất diệt cho cặp đôi màn ảnh này.